Chào mừng các bạn đã trở lại với Học Nguyễn, kênh chuyên phân tích bình luận về tướng của con gà chọi. Trong chương trình hôm nay thì Học Nguyễn nhận được rất là nhiều câu hỏi của các bạn comment đến cho Học Nguyễn. Nhưng mà trong chương trình hôm nay thì Học Nguyễn xin trả lời một số câu hỏi mà Học Nguyễn nghĩ rằng những cái câu hỏi này là chắc là có rất là nhiều bạn đưa lên và hỏi thắc mắc Học Nguyễn rằng là Học Nguyễn bình luận của những cái câu hỏi của những con gà của các bạn. Thì trong chương trình hôm nay thì Học Nguyễn sẽ làm cái chương trình trả lời cho và bình luận của các câu hỏi của các bạn có những con gà. Cái thứ nhất là bạn Thảo QT. Bạn Thảo này chắc là con gái mà cũng rất là yêu gà chọi, rất là yêu gà chọi, đã gửi cái câu hỏi đến cho Học Nguyễn. Câu hỏi của bạn Thảo QT là gà có án thiên đều hai chân và có vảy phủ địa đều hai chân, có chơi được không anh? Thì gà của bạn Thảo Nguyễn là có hai chân đều có án thiên mà hai chân này đều có phủ địa, thì bạn có hỏi là có chơi được không anh? Thì trong cái câu hỏi này thì mình xin trả lời cho bạn Thảo Nguyễn, và các bạn nào có những con gà này thì cũng về xem nếu mà gà của mình có những trường hợp phải như này thì mình cũng nên lưu ý như này nhé. Thì gà thường nếu mà hai chân mà đều có phủ địa và hai chân đều có án thiên là những con gà hay và rất hiếm nhé. Có nghĩa là án thiên như nhiều bạn cũng đã biết thì án thiên là một vảy gì? Là một vảy đóng sát gối như này, sát gối này. Phủ địa là một vảy đóng sát chậu nhé, phủ địa đóng sát chậu, Thì con gà của bạn Thảo QT có nickname là Thảo QT đấy, thì có hỏi Học Nguyễn là gà của em là có hai chân đều có án thiên và hai chân đều có phủ địa. Thì cái câu comment của bạn hỏi là gà của em hai chân đều có án thiên, hai chân đều có phủ địa, có chơi được không anh? Thì mình xin trả lời luôn vào vấn đề là con gà này là con gà rất là hiếm nhé. Con gà bạn Thảo là con gà rất hiếm, mà con gà này chắc chắn là hay. Nếu mà trường hợp gà của bạn Thảo hai chân đều có án thiên, đấy, hai chân đều có án thiên mà bốn vảy án thiên này mà đều đồng bậc, có nghĩa là nó đóng ngang như nhau, thì là con gà là rất hay bạn nhé. Hai chân đều có án thiên. Những con gà có án thiên và có phủ địa, giả sử như một chân này có phủ địa, một chân này có án thiên, thì người ta gọi là âm dương tương giao nhé các bạn nhé, là cái vảy âm dương tương giao. Mà này hai chân đều có án thiên phủ địa, có nghĩa là hai chân đều có âm dương tương giao, có nghĩa là con gà của bạn Thảo là con gà rất hiếm, rất ít có những con gà có âm dương tương giao như gà của bạn Thảo gửi lời đến cho mình để bình luận về con gà này, thì là có nghĩa con gà của bạn Thảo là một trong những con gà rất hiếm. Nếu mà trường hợp con gà của bạn Thảo mà có âm dương tương giao, cả hai chân đều có âm dương tương giao, mà các yếu tố trên thân thể con gà được đánh giá là tốt, thì có nghĩa con gà của bạn Thảo là con gà rất hiếm và rất hay nhé. Cảm ơn bạn Thảo đã gửi comment đến Hồng Nguyễn. Hồng Nguyễn đánh giá con gà của bạn là con gà là được đánh giá cao, con gà hay. Gà này mà độ kẽm mà đẹp, đóng chuẩn, không có lỗi nữa thì có nghĩa là con gà hay. Đến câu hỏi tiếp theo của một bạn nữa là bạn Đình Hoành. Bạn Đình Hoành bạn ấy có hỏi là ông bạn ơi cho mình hỏi hai chân có quấn cán, hai chân có tam tài phủ địa chơi được không? Thì
Thì câu hỏi này thì mình cũng đã nhận được là rất là nhiều rồi, nhưng mà có lẽ là bạn Đình Hoành có lẽ là chưa xem những cái video mình đã đưa ra và phân tích về vấn đề vảy quấn cán và vảy phù địa để cho các bạn hiểu sâu về vảy vi của con gà chọi, vảy tài mặt tiền là như thế nào. Thì hôm nay mình xin trả lời lại cho bạn Đình Hoành và một số bạn có quan tâm đến cái vảy quấn cán và vảy phú địa của con gà chọi. Thì bạn Đình Hoành có một con gà là chân có quấn cán, hai chân có tam tài phổ địa. Vảy quấn cán cũng như mình đã phân tích với các bạn và ở trên cái chương trình bình luận chuyên học Nguyễn, kênh chuyên bình luận về gà chọi, thì mình cũng đã có nói về vấn đề này rồi. Thì hôm nay mình nói thêm về vấn đề này để cho bạn Đình Hoành hiểu thêm, và một số bạn nào có những con gà này thì hiểu thêm. Một chân gà đây có quấn cán, cái vảy quấn cán là cái vảy đóng từ hàng thứ 5, thứ 4, thứ 5, thứ 6 ở giữa cái quản gà, người ta gọi là quấn cán. Và vảy phù địa là vảy đóng ở dưới cựa, từ cựa trở xuống gọi là phù địa. Thì gà của bạn có 3 cái vảy phù địa, một chân có quấn cán và một chân có tam tài phù địa. Con gà này cũng là con gà rất hay nhé. Nếu mà gà này mà độ kém tốt, chân khô chân eo mà có phù địa thì nói chung là con gà này là con gà tài. Con gà của bạn Đình Hoành là cũng là con gà rất hay nhé. Xin cảm ơn bạn Đình Hoành đã gửi comment cho Hồng Nguyễn. Câu hỏi tiếp theo, câu hỏi này là của bạn Huỳnh Tấn Hữu. Bạn Huỳnh Tấn Hữu có hỏi: chú cho cháu hỏi, có con gà một chân phải có huyền châm đóng ngang cựa, chân trái có khắc khổ thới và 2 ngón thới, mỗi bên có một vảy nhâm tự thới, có chơi được không? Thì câu này bạn hỏi cũng dài, có nhiều chi tiết, thì mình xin phân tích cho bạn Đình Hoành và một số bạn bè anh em nào có con gà này thì hiểu thêm về cái vảy này nhé. Thứ nhất là bạn hỏi có con gà một chân có huyền châm đóng ngang cựa. Cái vảy huyền châm của các bạn, gà của bạn Huỳnh Tấn Hữu đóng ngang cựa là đúng rồi, là gà hay, gà chuẩn. Có nghĩa là bạn cũng đã hiểu nhiều về gà nên bạn nhận định cái vảy ở giữa cái huyền châm là cái vảy đóng ở giữa hàng thành và hàng quách, đóng ở vị trí ngang cựa này. Giữa hàng thành và hàng quách thì người ta gọi là huyền châm, mà gà của bạn có huyền châm đóng ngang cựa là cái vảy huyền châm đấy là đóng đúng cách, là gà đấy là gà huyền châm đóng đúng cách. Và chân trái có hắc cổ thới. Hắc cổ thới là cái gì? Hắc cổ thới thì trả lời cho bạn Tuấn Hữu cũng như anh em nào mà mới vào chơi gà để hiểu về cái hắc cổ thới là như thế nào nhé. Cái hắc cổ thới có nghĩa là tất cả cái ngón chân và cái móng chân của 4 cái ngón chân của con gà nó là màu trắng, còn riêng cái móng chân thới hoặc cái ngón thới nó là một màu khác, màu đen, màu xanh, thì người ta gọi là hắc hổ thới nhé. Hắc hổ thới có nghĩa là như thế nào? Hắc hổ thới là có nghĩa là con gà đấy nó dùng thới rất là mạnh, thới nó sử dụng gần như là một cái cựa phụ để nó gây sát thương cho gà của đối thủ. Và một phần tiếp theo nữa của bạn Tấn Hữu có hỏi học Nguyễn là mỗi bên gà đều có một vảy nhâm tự thới. Thì trong cái chương trình mình cũng đã nói chuyện và tâm sự rất là nhiều với các bạn về cái vảy nhâm tự thới rồi. Hôm nay mình vẽ thêm ra đây để cho các bạn hiểu rõ về cái nhâm tự thới là cái như thế nào, để cho các bạn hiểu thêm nhé. Ví dụ đây là ngón thới. Ví dụ đây là ngón thới của con gà chọi. Đây là ngón thới của con gà chọi. Thì ở cái khoảng giữa này thì có một vảy đóng hình chữ nhâm giống như hình người, tức là nó giống như hình cánh bướm này nhé.
Đây người ta gọi là nhâm tự thới nhá các bạn ạ. Vậy thì vảy nhâm tự thới có nghĩa như nào, nó có ý nghĩa nào đối với chân một con gà chọi? Thì cái vảy nhâm tự thới này nó hình cánh bướm này, ở bất kỳ ở vị trí nào mà có cái hình cánh bướm này có nghĩa là vảy nhâm tự thới, thì có nghĩa là con gà này nó dùng thới rất là mạnh. Cái thới này nó cũng như cái cựa phụ, và nó sử dụng đâm vào chỗ nguy hiểm của con gà của đối thủ. Đấy gọi là vảy. Cái giá trị của cái vảy nhâm tự thới nó ở chỗ đấy, tức là con gà này là dùng thới rất mạnh. Thì vậy trên cái câu hỏi của bạn Huỳnh Tuấn Hữu thì bạn có đưa ra những cái yếu tố này, thì cho ta thấy rằng là bạn có một con gà có vảy huyền trâm và có hai chân đều có nhâm tự, có nghĩa là con gà của bạn là con gà dùng thới rất mạnh. Con gà này dùng thới rất mạnh. Mà mình cũng nói thêm để cho một số bạn hiểu thêm về cái vảy nhâm tự này. Cái vảy nhâm tự mà nó đóng ở ngón thới thì con gà dùng rất là hay. Nhưng mà trường hợp ở ngón giữa, tức là ở ngón giữa của cái chân gà, ví dụ những cái bàn chân gà nó có 3 ngón như này, chân gà nó có 3 ngón như này, thì là cái nhâm tự là vảy ngón thới ở đằng sau. Còn riêng cái vảy nhâm tự mà đóng gọi giữa ngón ngọ, tức là ngón giữa thì gọi là ngón ngọ, ngón trong gọi là ngón nội, và ngón ngoài gọi là ngón ngoại. Thì cái vảy mà đóng ở giữa cái ngón ngọ, tức là ngón giữa, là cái vảy nhâm tự. Gọi là nhâm tự gì? Đây là gọi là nhâm tự trung tiết nhé các bạn nhé. Cái nhâm tự trung tiết mà đóng ở giữa ngón ngọ này là vảy rất là xấu. Vảy này là vảy một trong những vảy cực xấu của con gà chọi. Các bạn lưu ý cái vảy nhâm tự trung tiết. Mình cũng đã đưa ra một bài nói chuyện về các cái loại vảy xấu ở trên chân con gà chọi để cho các bạn lưu ý. Nếu trường hợp con gà của bạn nào mà có cái vảy nhâm tự trung tiết đóng ở giữa ngón nội thì mình nên coi như con gà này là con gà không hay, gà xấu và không có duyên lắm. Nên các bạn lưu ý ở cái vảy trung tiết này là vảy rất là xấu nhé. Đi đến câu hỏi tiếp theo là câu hỏi thứ 4 của một bạn là có tên là Nguyễn Tiến. Bạn Nguyễn Tiến có hỏi học nghĩa là liên giáp cựa hai chân chơi được không anh? Thì mình trả lời luôn vào luôn câu hỏi của bạn Nguyễn Tiến là như thế này. Tất cả những vảy liên giáp nhá, nói chung là tất cả các vảy liên giáp ở trong hàng quách, có nghĩa là trong hàng, ví dụ chân gà nó có 2 hàng thành và hàng quách, nó chia đều sang hai bên như này, thì tất cả hàng quách là hàng bên trong, và tất cả những cái vảy nào đóng ở trong hàng quách mà gọi là liên giáp nội thì đều là những con gà rất là hay nhé. Đấy, các bạn lưu ý cái này. Riêng là vảy liên giáp nội thì là gà rất là hay. Nhưng mà con gà của bạn Nguyễn Tiến hai chân đều có vảy liên giáp nội đóng đúng vị trí cựa, ngang vị trí cựa, thì có nghĩa hai cái vảy của con gà của bạn đóng ở cái vị trí này thì còn hay hơn nữa nhé. Hai cái vảy của con gà của bạn Nguyễn Tiến mà đưa comment để cho học Nguyễn bình luận về con gà của bạn, tức là hai cái vảy của con gà của bạn nó đóng ở hai vị trí cựa, có nghĩa con gà này còn hay hơn nữa nhé. Đặc biệt là hai cái vảy, những cái vảy liên giáp nội, hoặc còn gọi là hộ khẩu hay là hàm năm ngậm ngọc, liên gáp hoặc liên chu, tức là những cái vảy đấy nó ngậm một cái vảy nhỏ hoặc là chặn lại ở một cái vảy nhỏ ở vị trí ngang cựa cả hai chân, thì có nghĩa là các con gà có liên giáp nội là những con gà rất hay, đòn nối hay, dùng đòn rất là tốt. Và nó có một cái đặc điểm nữa là nó là hạn chế, gọi là cản cựa địch thủ, có nghĩa là hạn chế cái sự phát huy cựa của đối thủ. Nên là mấy cái vảy liên giáp nội, những cái vảy này là những vảy của những con gà rất là hay, vảy của gà tài nhé.
Xin cảm ơn bạn Nguyễn Tiến đã gửi comment đến cho Học Nguyễn. Và một câu hỏi tiếp theo trong chương trình hôm nay để mình trả lời và bình luận về con gà của bạn là Nguyễn Hà Nguyễn. Gà không có độ có chơi được không anh? Thì câu hỏi này thì các bạn cũng cần phải lưu ý này. Trong cái trường hợp mà gà không có độ thì thường là con gà kém, là gà không hay. Nhưng mà để nhận định được con gà nó không có độ, những ai mà chơi lâu năm, những bạn nào mà nó có kinh nghiệm nuôi gà và sử dụng gà chơi nhiều năm thì người ta phát hiện nó rất là dễ. Nhưng mà trong cái trường hợp riêng về vấn đề độ kém hậu thì mình xin phân tích thêm và phân tích kỹ thêm để cho bạn hiểu thêm về cái độ kém. Bạn Nguyễn Hà hiểu thêm về cái vảy độ kém. Bởi sao? Riêng cái vảy độ kém nó rất quan trọng trong đôi chân của con gà, cũng như những cái bài nói chuyện của mình đã nói. Thì cái chân của con gà bình thường, ví dụ đây là cái cựa của con gà, thì nó sẽ có rất là nhiều loại vảy độ và vảy kém. Độ liên chu, độ tam tầng, độ tam trái, độ chữ phẩm, độ ứng, độ chấn. Có nghĩa là nó rất là nhiều cái độ. Mà có những cái vảy độ mà các bạn dễ bị nhầm lẫn là như nào? Nhiều khi các bạn, nếu nhất là các bạn mới chơi ấy, thì sẽ không phân biệt được cái độ này là trong cái độ gà của những con gà cực hiếm và cực hay. Đó là cái độ chữ phẩm. Bởi sao? Cái độ chữ phẩm thường ấy là nó là nó có 2 hàng độ. Thường nó có 2 hàng độ nhé. Các bạn, độ chữ phẩm có 2 hàng độ và một hàng kép nó to thì nó có một cái vảy chắn giữa ở đây thì người ta gọi là độ chữ phẩm. Cái độ chữ phẩm này là trong những con gà có cái độ cực hiếm. Nếu mà bạn nào mà mới chơi thì mình nghĩ là con gà này nó mất độ hoặc là độ nát độ. Nhưng mà cái này bạn phải xem kỹ nhá. Tại vì trong cái độ khó phân biệt để mà nhận định được độ xấu hay độ tốt, nó có 2 cái loại độ này là rất là dễ khó mà bị nhầm lẫn này. Tức là cái độ hoa mai và cái độ chữ phẩm. Cái độ hoa mai là cái độ có 4-5 cái vảy nó chụm vào hình cánh hoa mai thì người ta gọi là độ hoa mai. Còn cái độ chữ phẩm là nó là 2 cái vảy độ hoặc là 2 cái vảy kép nó có hình chữ phẩm, đây là gọi là chữ phẩm. Mình cứ tưởng là con gà mình nó không có độ, nó có nghĩa là nó bị mất hàng độ, thì là mình cho là gà là không có vảy độ, là mình là đánh giá đấy là nhìn nhận chưa kỹ nhé. Độ chữ phẩm là độ cực hay. Nhưng con gà của bạn Hà Nguyễn có hỏi Học Nguyễn là con gà của bạn không có hàng độ, có chơi được không anh? Thì mình bình luận thêm về con gà này. Nếu mà thực sự một con gà không có hàng độ, tức là mất hàng kém, hàng độ nó lấn hết hàng kém, độ với hậu nó liền nhau luôn, thì đúng là con gà đấy là con gà ít ăn độ, thực sự là ít ăn độ. Nếu các bạn nuôi tốt, ví dụ con gà này nó mất kem, nó chỉ có hàng độ không, gọi là độ nhập hậu, thì nếu mà gà thân thể tốt mà nuôi tốt, chăm sóc tốt thì nó cũng có cơ may thì có thể ăn được 1-2 độ. Chứ còn tỷ lệ con gà này nó ăn độ là rất thấp. Nên các bạn lưu ý là những con gà mà bị độ nhập hậu, thực sự là độ nhập hậu, chân cẳng không được đánh giá cao mà thân hình lại cũng không được đánh giá cao lắm, thì tốt hơn là không nên nuôi con gà này, mà cũng không nên chơi con gà này. Vì con gà này nó tỷ lệ nó ăn độ rất thấp, nó sẽ gây cho mình rất là nhiều cái tốn kém về cái công sức rồi là thóc lúa của mình. Nên là trong chương trình hôm nay thì Học Nguyễn trả lời một số cái câu comment của các bạn đã gửi đến cho Học Nguyễn. Học Nguyễn xin chân thành cảm ơn các bạn đã luôn luôn đồng hành cùng với chương trình Học Nguyễn, kênh chuyên bình luận về phân tích và chia sẻ về kinh nghiệm nuôi và chăm sóc con gà chọi.
Mình xin cảm ơn tất cả các bạn, và các bạn nào mới vào xem chương trình Học Nguyễn thì nhớ nhấn nút đăng ký đầu đỏ bên phải của màn hình và nhấn vào nút chuông thông báo nhận tất cả video, và gửi lời comment đến cho Học Nguyễn. Có những cái gì các bạn cần phải tìm hiểu của con gà của các bạn thì các bạn hãy gửi comment đến cho Học Nguyễn. Học Nguyễn sẽ tranh thủ bố trí sắp xếp thời gian để trả lời cùng với các bạn, để cho các bạn hiểu thêm về luật, về tướng của gà chọi và kỹ thuật chăm sóc con gà chọi. Mình xin cảm ơn tất cả các bạn bè, các anh em đã luôn luôn tin tưởng và đồng hành cùng chia sẻ và cùng thảo luận về vấn đề của con gà chọi mà các anh em yêu quý. Mình xin tạm dừng video ở đây. Hẹn các bạn ở video tiếp theo. Xin chào tạm biệt. Xin chân thành cảm ơn.